Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Những thành phố bị bỏ hoang tưởng chừng chỉ có trong những bộ phim kinh dị, nhưng trên thực tế, chúng tồn tại rất nhiều ngoài đời. Tại nhiều quốc gia trên thế giới, những thành phố bỏ hoang thậm chí còn trở nên nổi tiếng và thu hút khách du lịch đến tham quan, chụp ảnh. Một điều đáng chú ý là nhiều nơi còn từng được kỳ vọng sẽ trở thành một thành phố sầm uất, hiện đại, nhưng vì một lý do nào đó, chúng trở thành những thành phố ma âm u đáng sợ. Bạn có thể dễ dàng đến thăm những nơi này tại Trung Quốc, Nhật Bản, Thổ Nhĩ Kỳ, Úc, Ý. Mỗi nơi đều rất hoang vắng, nhưng lại mang một vẻ đẹp bí ẩn khó tưởng. Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua 10 thành phố bị bỏ hoang đáng tiếc nhất thế giới trong video hôm nay nhé. 10. Ordos, Kambasi, Trung Quốc. Được mệnh danh là thành phố bỏ hoang lớn nhất thế giới, thành phố Ordos tại Nội Mông, Trung Quốc là địa điểm khiến người ta phải tiếc nuối mỗi khi nhắc đến. Trong quá khứ, thành phố này từng được quy hoạch và đầu tư xây dựng để trở thành một thành phố năng động, hiện đại. Vì vậy, bạn có thể bắt gặp những công trình kiến trúc khổng lồ như sân vận động, không gian công cộng tuyệt đẹp và kiến trúc bắt mắt. Chỉ trong vòng chưa đầy 10 năm, Ordos đã hoàn thành tất cả những chi tiêu này nhưng lại thiếu yếu tố quan trọng nhất, con người. Nơi đây nhanh chóng bị chìm vào quên lãng khi chỉ có khoảng 70.000 người chuyển vào thành phố, trong khi đó nó có đủ chỗ 300.000 cư dân. Những con phố vắng lặng, sân vận động vắng tiếng reo hò, những quảng trường heo hút đã khiến dân số ít ỏi tại đây dần dần bỏ đi. Kể từ đó, thành phố bắt đầu dừng xây dựng và phá sản. Đến nay, Ordos chính thức là thành phố ma lớn nhất thế giới và gần như không còn cơ hội đón cư dân mới tới đây. Những tòa nhà cao ốc trống rỗng, cửa hàng hoang phế và những góc đường cỏ mọc tùm đã khiến nơi đây mang một không khí u ám, buồn bã rợn ngợp. 9. Thiên Đô Thành, Trung Quốc. Được lấy cảm hứng từ kinh đô ánh sáng Paris và nhiều địa danh khác, Thiên Đô Thành chẳng khác nào một thành phố cổ tích của phương Tây với điểm nhấn là tháp Eiffel thu nhỏ cao 91 m cho đến đài phun nước sao chép từ vườn Luxembourg. Bước vào Thiên Đô Thành, người ta choáng ngợp bởi những tòa cao ốc sở hữu phong cách kiến trúc châu Âu, toát lên sự cổ kính, tinh tế kết hợp với không gian công cộng xanh mát, thoáng đạt. Đáng lẽ ra, nơi đây sẽ là chốn an cư của hơn 10.000 cư dân. Nhưng đáng tiếc cho đến nay, thành phố hầu hết vẫn bị bỏ hoang, ngoại trừ một số nhân viên của công viên giải trí gần đó. Giờ đây, khi nhìn lại những công trình kiến trúc của Thiên Đô Thành, không ít người tỏ ra tiếc nuối vì một thành phố đầy tính nghệ thuật và tiềm năng phát triển lại trở thành một thành phố ma, rơi vào quên lãng giữa nhịp phát triển hối hả của những khu đô thị hiện đại xung quanh. 8. Đảo Hashima, Nhật Bản. Nếu bạn đã từng tìm hiểu về các thành phố ma nổi tiếng, thì Hashima chính là cái tên không thể thiếu. Đảo Hashima còn có tên gọi là đảo Gunkanshima, có nghĩa là đảo chiến hạm, tọa lạc ngoài khơi đảo Nagasaki, Nhật Bản. Từ lâu đã là một thành phố ma khét tiếng, nhưng cũng ẩn chứa sức hút mãnh liệt đối với du khách khắp nơi trên thế giới. Vốn dĩ hòn đảo này là nơi cư trú cho những người làm việc trong các mỏ than dưới đáy biển vào năm 1887. Đảo Hashima nhanh chóng mở rộng thành một hòn đảo gồm các tòa nhà cao tầng bê tông với hơn 5.000 người định cư. Giống như những thành phố khác, hòn đảo này cũng được đầu tư xây dựng các tòa nhà cộng đồng thông thường, câu lạc bộ, rạp chiếu phim, nhà tắm hơi, hồ bơi, vườn chơi sân thượng, cửa hàng và thậm chí là phòng game, pachinko. Nói cách khác, Hashima có đầy đủ tiềm năng để trở thành một đô thị sầm uất, phát triển giữa biển khơi. Nhưng tương lai sáng lạng này nhanh chóng lụi tàn vào năm 1974. Đây là thời điểm Nhật Bản bỏ ngành điện than, mỏ bị đóng cửa và người dân rời khỏi đảo khiến nơi đây bị bỏ hoang trong một thời gian dài. Giờ đây sau hơn 40 năm, Hashima đã không còn bóng dáng của một thành phố trong quá khứ. Thay vào đó là rêu phong đổ nát, chẳng khác nào một bóng ma khổng lồ ngoài khơi Nhật Bản. 7. Oreroche-Glen, Pháp. Thành phố hoang phế của Pháp này từng là một ngôi làng nông nghiệp nhỏ nằm trong khu vực Đức Quốc xã chiếm đóng trong Thế chiến thứ hai. Vào năm 1944, làng Oreroche-Glen đã bị phá hủy bởi tổ chức Schutzstaffel của Đức Quốc xã. Một bi kịch xảy ra ở đây trong thời gian đó, có đến khoảng 642 người bị sát hại và chỉ còn vài người may mắn sống sót. Ký ức đau thương này đã khiến ngôi làng bình yên không còn sự đông đúc ngày nào. Thay vào đó, nó trở thành biểu tượng tội ác của Đức, chống lại thường dân và trở thành một đài tưởng niệm và bảo tàng. Cho đến nay, Oreroche-Glen vẫn được bảo quản trong tình trạng hoang tàn. Và hàng năm, vào ngày 10 tháng 6, sẽ có một buổi lễ kỷ niệm được tổ chức để nhắc nhở về vụ thảm sát. Nếu như những thành phố khác tạo ra cảm giác ghê rợn, u ám, thì Oreroche-Glen lại có nét đường buồn, nhưng vẫn có nét yên ả vốn có của nông thôn nước Pháp. 6. Pripyat, Ukraine.
Vào năm 1970, Ukraine đã quyết định thành lập thành phố Pripyat như một thành phố hạt nhân nhằm tạo nên một đô thị phát triển lấy ngành điện hạt nhân làm mũi nhọn. Chính vì vậy, Ukraine đã đầu tư tiền khủng để xây dựng hơn 13.000 căn hộ, trường học cho hơn 5.000 trẻ em, 20 cửa hàng và quán cà phê, một rạp chiếu phim, phòng thể thao, trung tâm văn hóa, một số nhà máy và một bệnh viện. Tất cả những tiện ích này nhằm mang đến cuộc sống tiện nghi của những công nhân làm việc tại nhà máy điện hạt nhân gần đó. Những tưởng Pripyat sẽ trở thành biểu tượng mới của Ukraine, nhưng năm 1986, thảm họa hạt nhân tại nhà máy điện Chernobyl xảy ra, đẩy Pripyat trở thành thành phố chết chóc. Thời điểm đó, thảm họa này gây ra bức xạ độc hại khắp khu vực xung quanh và toàn bộ thành phố đều buộc phải sơ tán. Từ đó, người dân từ Pripyat đã được tái định cư tại thành phố Slavutik mới, được xây dựng và Pripyat trở thành một trong những thành phố ma lớn nhất thế giới. Đến tận bây giờ, Pripyat vẫn được nhắc đến như một địa điểm từng đầy chết chóc, ám ảnh biết bao thế hệ người dân Ukraine. 5. Centralia, Pennsylvania, Mỹ. Thực tế, Centralia là một thành phố bình thường, nhưng sau một nỗ lực để làm sạch bãi rác địa phương, đã thổi bùng lửa ở các vỉa than dưới bề mặt của thành phố nhỏ Pennsylvania. Đám cháy này kéo dài qua nhiều năm, khiến thành phố chịu thiệt hại nặng nề. Không chỉ có nguy cơ ngộ độc khí carbon monoxide, thành phố còn có những hố sụt bất ngờ khiến cư dân sợ hãi. Không ít người buộc phải rời bỏ ngôi nhà của mình vì lo sợ ngọn lửa cháy âm ỉ dưới chân. Dần dần, thành phố trở nên vắng bóng người và trở thành một thành phố ma lớn bậc nhất nước Mỹ. Mặc dù vậy, nơi đây lại rất thu hút khách du lịch mạo hiểm vì muốn tìm cách đi bộ dọc theo con đường nứt nẻ dẫn vào thành phố. Nếu bạn được đến đây, bạn có dám đi trên những con đường với ngọn lửa đang cháy âm ỉ bên dưới không? 4. Ruby, Arizona, Mỹ. Khác với những thành phố bỏ hoang khác, Ruby tại bang Arizona, nước Mỹ lại là thành phố ma được bảo tồn tốt nhất ở Tây Nam nước Mỹ vì nó như một lời nhắc nhở về miền Tây hoang dã, quang cảnh độc đáo mà ta thường thấy ở những bộ phim cao bồi Mỹ. Với tài nguyên phong phú, Ruby là nơi sở hữu một mỏ sản xuất vàng, bạc, chì, kẽm và đồng. Đến những năm 1870 của thế kỷ trước, Ruby chính thức trở thành một thành phố khi mở bưu điện đầu tiên vào năm 1910. Điều khiến Ruby bị nhiều người xa lánh chính là khu vực xung quanh là địa điểm của 3 vụ giết người kép kinh hoàng. Được gọi là vụ giết người Ruby, ký ức đẫm máu này đã khiến nhiều người cho rằng thành phố này là nơi ẩn náu của những tên giết người. Sau khi các mỏ bị ngừng khai thác, thành phố chính thức bị bỏ hoang vào năm 1940. 3. Varosa, đảo Ship. Nếu như những thành phố khác từng là khu đô thị, thì Varosa lại từng có một quá khứ huy hoàng. Đó từng là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất thế giới vào đầu năm 1970. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tài ngang, quân Thổ Nhĩ Kỳ xâm chiếm đảo Ship, dẫn đến việc nơi đây trở thành chiến địa khi quân đội Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp đối đầu. Varosa xinh đẹp, bị dội bom đạn, phải chịu những tổn thương nặng nề. Chứng kiến sự giao tranh ác liệt, không ít người dân buộc phải bỏ trốn khỏi nơi này và giáng bom đạn xuống khu vực xung quanh Varosa. Sau này, mặc dù đã bị bỏ hoang, Varosa vẫn nằm dưới sự kiểm soát của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ kể từ năm 1974. Đến nay, thành phố đã bị rào lại và không ai ngoài quân đội và nhân viên Liên Hiệp Quốc được phép ra vào địa điểm du lịch tuyệt đẹp một thời. Có lẽ đây là điều tiếc nuối nhất của những người dân đảo Ship khi mất đi một địa danh du lịch nổi tiếng và đầy tiềm năng phát triển. Hai, Krakow, Ý. Được xây dựng từ trước năm 1060, Krakow đã chứng kiến nhiều xung đột giữa quân vương, quân đội và các bè phái chính trị khác nhau trong suốt lịch sử hàng nghìn năm của mình. Vì vậy không quá nói khi Krakow là thành phố đậm chất lịch sử và ẩn chứa nhiều câu chuyện đằng sau những phế tích. Đến năm 1963, 1.800 cư dân cuối cùng đã buộc phải rời khỏi Krakow vì sự an toàn của chính họ và được chuyển đến Krakow Peczyra, một thị trấn mới ở thung lũng bên dưới. Từ đó trở đi, Krakow bị bỏ hoang. Tuy thế, đây vẫn là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng của Ý và đã được thêm vào danh sách theo dõi của Quỹ Di tích Thế giới năm 2010. Một, Wittenoom, Australia. Được mệnh danh là thành phố tràn ngập amian, Wittenoom bị chính phủ Úc phong tỏa và hạn chế người dân tiến vào. Thậm chí, nó còn không có tên trên các bản đồ chính thức. Nói cách khác, Wittenoom đã thực sự trở nên vô hình, trở thành nơi bị lãng quên vĩnh viễn. Trong quá khứ, khi thành lập vào năm 1946, Wittenoom là một thành phố khai thác ở Tây Úc. Hẻm núi gần đó tràn ngập amian xanh,
một vật liệu xây dựng thô quan trọng vào đầu thế kỷ 20. Đến đầu những năm 1950, Wittenum là thành phố lớn nhất ở vùng Pipara. Trong bối cảnh ngày càng nhiều mối lo về sức khỏe, nhu cầu sử dụng amiang giảm đã dẫn đến việc các mỏ bị đóng cửa vào năm 1966, với hầu hết cư dân chuyển đi tìm công việc khác. Đến năm 2007, Wittenum đã chính thức đóng cửa. Trên đây là 10 thành phố bị bỏ hoang đáng tiếc nhất trên thế giới, vì chúng có nhiều tiềm năng phát triển nhưng lại chìm vào quên lãng do những biến cố không ngờ. Nếu bạn yêu thích những nơi này, bạn có dám đến thăm chúng một lần không? Đừng quên like, share và để lại comment chia sẻ với chúng mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!